alo alo 1 2 3 4 alo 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 1 1 2 3 4 alo. Kính thưa quý khách, hôm nay cửa hàng Trang Nguyễn xin giới thiệu với quý khách một phiên bản mới là trước kia giới thiệu về ampli và loa. Hôm nay giới thiệu về cục đẩy và loa phun. Thế thì cục đẩy hôm nay để giới thiệu với quý khách thì chút nữa tôi sẽ giới thiệu, xin quý vị để lắng nghe.
Kính thưa quý khách, hôm nay cửa hàng giới thiệu một bộ sản phẩm mới là cục đẩy. Đây cục đẩy là Farmer của hàng Đức. Đấy thì cục đẩy này thì tại sao cục đẩy và amni nó khác nhau? Là cục đẩy thì nó chỉ là cục đẩy ra thôi, còn ngoài ra là phải cùng dùng một cái vang. Bây giờ vang mà này là vang cơ. Cái vang cơ thì là để thay cái bộ rè của cái amni thôi. Và vang cơ có chịu trách nhiệm là điều phối và điều phối tất cả các tín hiệu đường vào đường ra để cho khi mà mình hát đó theo cái ý của mình. Thế thì cục đẩy thì nhà rất nhiều cục đẩy đây. Thế thì khi mà đi cục đẩy thì cục đẩy này là 1600W, mỗi kênh nó 800W nên phải đánh mấy cái loa full này. Loa full này là loa JBL hàng bài. Thế thì loa JBL này thì nó có một bát, ở trong là một bát có một chất kèn. Thì công nghệ mới người ta sản xuất ra chất kèn rất hay, bởi vì tiếng nó rất là sáng và phát xa. Thế thì khi mà đã ra đời cục đẩy thì kèm theo các loa phun rất ra. Đây là phun 3 tấc, còn có những cái phun là 4 tấc và 5 tấc. Thế thì còn ở dưới này là một cục đẩy, ở đây là cái xúc điện, có thể người ta đánh xúc hơi cũng được, nhưng mà nhà đang dùng xúc điện. Thì cái khi mà hát cái loa phun này thì thực ra cái nhà này khoảng 40 m² này thì là hơi 3 tấc là nó cũng vừa, nếu mà đánh mạnh là nó cũng người ngồi trong là nó cũng thấy lớn. Nhưng mà nếu mà mình đam mê thì mình vặn nhỏ trong hát vẫn được, vặn nhỏ hát không sao. Nhưng mà khi mà hát cái cục đẩy thì nó kèm theo các thiết bị nó nhiều hơn, các dây nó rất là nhiều, các rắc nó nhiều. Thế thì mà nếu mà mình chỉnh không tới bến thì nó sẽ không hay. Thế thì giữa cục đẩy với amni nó khác nhau cái đó. Khác nhau ở cái chính là cái cục đẩy thì công suất nó mạnh, còn amni thì công suất nó yếu. Và thứ hai nữa là cái cục đẩy phải dùng cái vang. Còn amni thì cái vang nó gọi là cái vang thì nó nằm ở trong cái amni luôn, người ta chế tạo luôn. Thế thì những cái amni từ thập niên 70, 60 nó ra đời, đó đã hành trên cả thị trường thế giới. Thì nó đi với những cái amni Lobo, BMB, rồi các cái loa nhỏ. Thế thì mình chép thì chép giấy. Thế còn lại công nghệ mới là phun thì công suất nó mạnh, đánh các hội trường, đánh các lán chạm, hay đánh các cái khu giải trí thì bởi công suất nó to, có thể một lúc người ta đánh 5-6 kênh, số cặp và có thể được chồng với nhau. Nên chính vì thế người ta cần cái công suất lớn, đánh nhiều và đánh ở các cái diễn đàn, các sự kiện rất cần những các loa phun. Thế giờ công nghệ mới người ta càng ngày càng ra thì đánh rất hay. Là thì có cái cặp giờ JBL này, đây JBL là một cái dòng nổi tiếng về âm thanh. Thế thì hát rất hay. Thế thì vừa rồi cũng đã nghe cho các quý vị nghe thử. Quý vị có nhu cầu thì xin liên hệ cửa hàng Trang Nguyễn số 170 Lý Tự Xuyên, Ninh Đông, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Số điện thoại là như ở trên 033 247 996 0981 842 Vậy mời quý vị đón nghe tiếp. Và cái loa phun này nó cũng không nhiều tiền, nó cũng chỉ PS trà xanh mới. Ý ơi, đừng ăn tay nhé, nhiệt lắm đấy. PS trà xanh mới với tính chất trà xanh. Đó, cũng chỉ hơn
Đó là nếu mà dự phòng HPV sớm từ bây giờ ở độ tuổi như nãy giờ mình có trao đổi là từ 9 đến 14 tuổi á, thì có thể là bảo vệ được con tôi sau này không? Đặc biệt là cho đến khi mà trẻ trưởng thành và cấp. Con đường xưa em đi karaoke.
đây biết cả cái này nghe âm tôi lại tình còn nhớ thương hoài em ơi màu áo khóc sương thì nhường huy hoa nhường bàn tay chỉ nào hoa răng đã mòn địa vẫn vì một đêm dài dài quán đến đường vắng tay chỉ có em với anh. Kính thưa quý khách, nghe về cái đẩy và cái âm ly thì mỗi cái có một cái thế mạnh. Như cục đẩy thì công suất mạnh hát được không gian lớn và có thể nhiều người hát cũng có thể được, nhưng âm ly thì có nhiều điểm thì hát được ở phòng tối đa nếu âm ly 5,6 đầu 2 kênh đến 4 loa thì ở cỡ 70 mét về là ok. Thì cục đẩy thì có thể đánh được tối đa cả hội trường lớn cả 300-400 mét. Thế thì có cái âm ly thì ra đời lâu rồi, thì nó là truyền thống của những cái thập niên 70-80 thì âm ly cái echo của nó chỉnh thì rất là người ta thiết kế rất hay, hát rất mượt, rất bay bổng. Cái còn cục đẩy thì hát thì nó mạnh khỏe, nhưng mà để chỉnh được nó bay bổng mà mượt được như âm ly thì phải những người có cái chuyên môn rất cao chỉnh mới tốt được, còn không thì nó vẫn không thể bằng âm ly được. Thế thì tóm lại thì cục đẩy hay âm ly thì tùy từng sở thích của gia đình. Thế thì nếu nhà có không gian rộng mà phòng khách lớn thì quý vị nên dùng cái cục đẩy hát ở phòng khách. Còn những phòng nhỏ thì có thể là ta khi mà nhà có con cái học hành có những phòng nhỏ ở gia đình thì ta cho trong nhà thì có thể hát cách âm thì hát thì cũng rất ok. Thế thì cuộc sống là chúng ta thì cũng không nên cứ làm đồng nào cho vào cái đường đấy, mà chúng ta cũng phải thì cố gắng là vui vẻ để cuộc sống nó kéo dài hơn. Thế thì chúng ta cũng là song hành, vừa cuộc sống vừa kiếm tiền và vừa để vui vẻ để cuộc sống vui hơn hoặc gia đình hạnh phúc hơn. Tất cả những cái mà những người ta đam mê thì cũng nên sắm cho mình một bộ ra hoàn chỉnh. Như cửa hàng là bán là toàn hàng bãi, kể cả âm ly cũng bãi và cục đẩy cũng là bãi, hàng rất tốt, áo rất mượt mà. Để quý khách có nhu cầu thì xin liên hệ Zalo, Facebook hoặc là tin nhắn, rồi trên TikTok thì có thể ID để cửa hàng giới thiệu thì có thể khách tới cửa hàng để hát thử nghe thử và đồng ý thì mua và có thể tư vấn ở mức tiền nào, cửa hàng sẽ tư vấn cho ở mức tiền đó sao cho quý vị thỏa mãn ước đam mê của quý vị. Cửa hàng cũng rất muốn giao lưu và học hỏi thêm kinh nghiệm của các cái anh em bạn bè chiến hữu gần xa. Tuy cửa hàng có giới thiệu nhưng cũng có một phần có thể chưa hiểu hết thì mong quý vị thông cảm. Xin quý vị nghe tiếp. Mái tóc thề họ hồn dầm dài
còn em với ai chỉ một đêm trăng ai quán bên đường vắng trai chỉ còn em với ai. Hà Nội mùa này vắng những cơn mưa. Đừng chỉ tặng hoa, gửi cô ấy món bạn đẳng cấp nhất vì nàng xứng đáng đẹp đẳng đâu. Tặng quà xịn cho bé đến trường khi mua từ 3 lớp Optimum Gold. Kính thưa quý khách, thì cửa hàng bán hàng vải, thế thì những cái cặp loa JBL đang hát này, nếu mà hàng của Bảo Châu bán ở siêu thị thì phải 28-30 triệu, nhưng mà cửa hàng đây bán chỉ có 10,5 triệu. Cửa hàng đây là hàng vải là hàng sản xuất từ Trung Quốc, hàng JBL theo Trung Quốc. Mọi người cũng nói với tôi rằng tại sao JBL chỉ có của Bảo Châu không phải, bởi vì nếu mà bán cho Bảo Châu thì hãng JBL ở Trung Quốc nó không thể sống được nên nó phải bán cho thế giới, nhưng mà nó bán ra thì một số người bên các Trung Quốc người ta dùng rồi, người ta không dùng nữa thì người ta thải ra thì hàng đấy được mà còn tốt thì mang về thì mình bán với giá nó thấp thôi, chứ không hoàn toàn cứ phải Bảo Châu. Nên các quý khách mà có nhu cầu thì cứ đến cửa hàng thì thực ra cái chất lượng của nó rất tốt, cái hát rất hay, và thứ hai giá thành thì rất hợp lý, phù hợp để cho mình. Chứ nếu mà điều kiện không có mà đam mê mà cứ chờ đến khi có đủ 28-30 triệu mới vào siêu thị hoặc là vào Bảo Châu hay là vào của các cái siêu thị mua những hàng xịn của 3 sao thì nó hơi mắc tiền thì cũng rất là mệt mỏi. Thế thì quý vị như chúng tôi đã đánh được hàng vải, bởi vì nó sẽ về 2 cặp Mỹ JBL GLX 112M, hàng này hàng vải xịn sò, giá chỉ có 11-12 triệu thôi, có thể đến 12-12,5 triệu nhé, hàng đẹp. Thế thì quý vị có nhu cầu thì tuần sau nữa khả năng nó về 2 cặp. Cái con nhà hiện tại là rất nhiều loa full, loa từ B3 của Đức, rồi loa bãi cũng là còn cặp JBL nữa, và mấy cái loa của hàng bãi Trung Quốc nhưng mà công nghệ Đức, công nghệ Ý, công nghệ Anh. Thì quý vị có nhu cầu nó ở khoảng từ 9 đến 12 triệu thôi, thì quý vị 13 triệu như BMW3 này bán 13 triệu. Thì quý khách có nhu cầu thì đến cửa hàng. Thế còn ngoài ra các nhà thì có loa bô xịn của Mỹ và BMW rồi các âm ly. Thế thì quý vị có nhu cầu nếu mà nghe nhạc vàng thì cũng nhà đều có các âm ly nhạc vàng. Đấy, như quý vị biết nhạc vàng, loa nhạc vàng rất nhiều. Thì quý vị có nhu cầu thì đến hát thử và nghe, mà có nhu cầu thì mua. Xin quý vị nghe tiếp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sao chưa thấy hồi âm karaoke tình cảm.
đường về hai thôn karaoke thị trấn. Tôi không thể để mái tóc gãy rụng cản mất tiếng của tôi. Bentin ngăn rụng tóc với công thức Provitamin và Biotin, cung cấp vitamin lên bề mặt tóc, giúp tôi mạnh mẽ hơn với mái tóc khỏe. Bentin chắc khỏe hơn tới 100%. Xin thưa quý khách, quý khách có nhu cầu mà muốn mua loa đi hay bộ karaoke thì cũng nên mua cả một bộ luôn. Từ mic nhà thì mic rất là tốt, mic rất tốt, hát rất chuẩn, bắt rất xa và tiếng rất trung thực. Thứ hai nữa là các cái vang cũng đẩy. Nếu mà mua thì mua cả một bộ để mình thử tại nơi thử hàng để cảm giác như mình hát mà rất hay. Thì nên đấy khi các quý vị mà mua mỗi nơi cái về ghép thì chưa chắc đã hay, bởi vì mỗi cái cũng đẩy nó lại có một cái tính năng nó phải căn chỉnh, cũng như cùng với cái loa và cái vang và cùng với cái mic, nên đôi khi để hát hay thì cần phải có sự phối hợp các loa này với loa kia và phải chỉnh căn chỉnh. Thì quý vị có những quý vị biết chỉnh thì sao, có quý vị không chỉnh được thì cửa hàng sẽ chỉnh và cứ thế mang về hát thì nó mới đúng cái gam của mình hát nó mới hay. Còn nếu quý vị mà mua nẻ rẻ mà tham rẻ thì thực ra thì những cái đồ dòng của karaoke nó cũng ở cái khoảng như cặp tăng đáng này thì nó ở khoảng 20 triệu hay hơn 20 triệu, như cả mic này là hơn 20 triệu ít thôi, thì nó cũng không đáng bao nhiêu tiền. Thì chứ nếu các quý vị vào các siêu thị thì nó tương đối nhiều tiền. Riêng cái lọc loa 28 triệu thì cũng đẩy có khi phải 4-50 triệu mà chưa chắc đã hay. Còn những cái cửa hàng như chúng tôi, bởi vì tôi đã có thâm niên chọn nhìn tăng sản phẩm và mở ra đã xem cái chất liệu nên hát rất hay đầy đủ. Thì quý vị có nhu cầu thì xin liên hệ cửa hàng.
mưa đêm tỉnh nhỏ, karaoke tỉnh tần. Abbott Pro Gold dinh dưỡng chất lượng cho bé mẫu giáo, tự hào là nhãn hiệu đứng thứ nhất về thị phần doanh thu và sản lượng.
ngầm đôi tình hợp ta nhưng vẫn nhớ nhau biết em là bỏ buồn và từ đó đêm trời mưa gió thấu lắng người tình nhỏ đôi trăng cá cuộc đời mối tình thời xa ấy giờ đây đưa hai đôi mưa gió về buồn nào muốn ý tưởng khách hôm nay live stream cũng đến đây tạm dừng. Quý vị có nhu cầu mua các sản phẩm của cửa hàng thì xin liên hệ với cửa hàng. Và hôm nay cũng là rất cảm ơn quý vị đã theo dõi, rất là cảm ơn quý khách gần xa, xin cảm ơn.